Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ bánh mặn hấp nha. Bánh mặn nước cốt dừa. Làm kiểu này thì mình thấy rất là dễ luôn, nhanh gọn lẹ hơn bánh đúc mà mình đổ bột hấp khuôn. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp thực hiện bánh ngon cho cả nhà cùng thưởng thức luôn nha. Đầu tiên mình dùng một chén bột gạo 150g và 100g bột năng. Thêm chút xíu muối cho bánh nó đậm đà hơn. 500ml nước cốt dừa này là mình ép ra từ 300g dừa khô nạo. Rồi cho hết chén bột gạo vào trong thau. 100g bột năng luôn, tổng cộng là 250g. Muối. Mình dùng tỷ lệ là 1 bột và 2 nước cốt dừa nha. Rồi khuấy đều lên cho thau bột của mình nó hòa tan kỹ. Nước cốt đặc á cho bánh của mình nó béo ngon, chứ các bạn làm nước cốt lỏng quá thì cái bánh đúc nó cũng không được ngon. Còn nếu mà cử nước cốt dừa sợ béo thì các bạn thay nước lọc cũng không sao nha. Nước lọc thì mình pha bột nó vẫn ngon, nhưng mà nó chỉ không có béo thôi à. Bột nó đã tan mịn kỹ thì để qua bên cho nó nghỉ để cho nó nở nha. Mình có tiếp một củ cà rốt, còn này là một củ khoai tây cùng với nửa củ hành tây trắng. 100g đậu xanh khô mình ngâm nở mềm, sau đó thì mình hấp chín hoặc là các bạn nấu cho nó hơi khô khô một chút, đừng có nhão quá. 200g thịt nạc vai heo hay là nạc dăm tùy các bạn nha, mình cắt nhỏ ra. Cái phần thịt này thì mình sẽ thái rồi cái mình cắt hạt lựu chứ mình không có băm. Còn các bạn thích phần nhân thịt băm hoặc là thịt xay thì tùy ý à. Cắt sợi sợi rồi cái mình cắt lại hạt lựu cho nó đều. Cái loại nạc dăm này thì nó có mỡ thì ăn nó không có bị khô. Phần thịt của mình nó sẽ mềm mại và ăn nó béo hơn so với nạc lân. Củ khoai tây cũng cắt lát mỏng mỏng ra. Rồi các bạn cũng cắt sợi lại, rồi chút nữa mình sẽ cắt hạt lựu nha. Cho thật là đều luôn. Cắt hạt lựu lại cho nó đều đều. Khoai tây nó cũng có tinh bột, giúp cho cái phần nhân bánh nó béo và nó bùi. Cà rốt cũng cắt nhỏ nhỏ lát mỏng mỏng ra. Ở trong kênh mình có bán thêm các sản phẩm liên kết thì mời các bạn bấm vào góc trái video, cái bấm xem sản phẩm thì sẽ hiện ra những sản phẩm, hoặc là các bạn bấm vào ảnh kênh chuyển đến cửa hàng xem thêm nha. Củ hành tây thì mình dùng nửa củ thôi, còn các bạn không dùng hành tây thì dùng hành tím và tỏi. Cho hành tây vô cùng với 2 muỗng canh dầu, mình sẽ xào cho nó thơm. Cho hành nó dậy mùi lên, nhớ để lửa lớn nha. Rồi cho tiếp 200g thịt hồi nãy mình cắt ra nè, cũng xào đều lên cho nó săn ra, nó rời ra. Cà rốt và khoai tây vô cùng luôn. Còn không thích khoai tây thì các bạn dùng củ sắn cũng ngon nha. Hai loại nhân kết hợp thì nó béo béo bùi bùi và màu sắc nó cũng đẹp. Mình cho tiếp đậu xanh vô luôn. Đậu xanh đã chín sẵn rồi. Trộn đều lên. Rồi bây giờ chuẩn bị gia vị để nêm. Mình sẽ nêm vào trong đây 1 muỗng cà phê vung hạt nêm, 1 muỗng canh đường. Trộn đều tất cả lên. Tại vì hồi nãy cái phần thịt là mình đã ướp sơ với chút xíu hạt nêm rồi nó cũng có vị mặn rồi. Rồi cuối cùng là mình cho cái thau bột vô, khuấy đều lên, gót hết vô trong phần nhân luôn. Để lửa trung bình thôi ha. Mình đảo từ từ vậy nè, cái chảo đang nóng. Cho bột vô vậy là giúp bột của mình nó đặc lại, nó quyện cùng với nhân. Chứ các bạn làm bột lỏng mà cho vào trong khuôn thì bột ra bột, nhân ra nhân hết à. Nên mình khuấy chút xíu, vài phút thôi. Nó hơi sệt sệt vậy là được rồi. Khuôn này là khuôn silicon chống dính. Thoa chút xíu dầu vào trong khuôn. Rồi các bạn sẽ múc bột cho nó gần đầy thôi, đừng có đầy quá, trừ hao chút nó còn nở nữa đó. Mình gót, múc lên hết luôn. Các bạn có thể bấm vào góc trái xem thêm khuôn hấp bánh ha. Rồi phần bột còn lại mình sẽ cho vào trong cái khuôn nhôm 18. Cũng quét sơn lớp dầu cái khuôn cho nó đừng có bị dính. Dàn cái mặt cho nó phẳng phẳng ra. Cái khuôn này thì nó cho có nửa khuôn thôi chứ không được đầy khuôn. Mình bắt sẵn nồi nước sôi nha.
Bây giờ sẽ chất những cái khuôn nhỏ vào ở phần dưới trước. Mình cho thêm cái dĩ lên trên nè, rồi cho cái khuôn lớn lên luôn, hấp cùng một lượt luôn. Mình sẽ hấp 20 phút nha, tính từ lúc nước sôi với lửa trung bình. Đủ thời gian là bánh nó chín nè, tại vì khuôn cũng nhỏ, cái khuôn lớn này chỉ có nửa khuôn thôi. Còn các bạn làm khuôn lớn mà đầy là phải nửa tiếng mới chín. Bánh mình sẽ lấy ra chờ cho nó nguội. Khuôn silicon chống dính, chịu được nhiệt. Thì mình làm thấy cái khuôn này nó tiện nè. Lấy ra lúc nóng cũng được luôn, nó cũng không có bị dính nữa. Còn cái khuôn nhôm á, thì phải chờ nguội mới lấy ra được. Bây giờ bánh nó cũng nguội rồi ha, mình sẽ lấy nó ra luôn. Khuôn nhôm tròn, bánh mặn. Làm vậy á, không có cầu kỳ gì hết á. Cứ cho vô mình xào sơn cái à. Bột và nhân á, nó đều với nhau thì các bạn hấp lên á, bánh nó ngon lắm. Khỏi cần phải làm bánh đúc khuấy bột xào nhân riêng ha. Khuôn nhỏ thì nó chống dính này, dễ tháo, nó tróc lóc à. Dí ở trong bột mình cũng có thêm nước cốt dừa đó, nên là bánh nó cũng bóng. Các bạn tháo ra hết luôn. Bánh này á, thì mình làm vậy mình ăn được 2 ngày nha. Qua ngày hôm sau ăn vẫn ngon luôn, nhưng mà nếu mà qua ngày hôm sau thì các bạn cứ để yên ở trong khuôn đi, đừng có tháo ra. Chừng nào ăn hả tháo ra sợ cái tay á bóc vô nó hôi bánh. Tại vì bánh mình có nước cốt dừa. Đây, bánh mềm mại, dẻo dẻo chứ không hề bị cứng, mà cũng không có quá mềm nữa. Nó có cái độ dai nhẹ nhẹ. Phần nhân và đậu xanh ở trong á, nó hòa quyện, làm cho phần bánh của mình nó cũng có cái độ đặc sệt hơn á. Cắt nhỏ nhỏ ra. Thơm quá à. Thơm mùi nước cốt dừa quá chừng luôn nè. Ngon quá ha. Bỏ ra chừng nửa tiếng đồng hồ là các bạn đã có được bánh ngon thưởng thức rồi, với đầy đủ rau củ quả luôn, thịt nữa. Còn thích thêm tôm nữa thì các bạn ngâm chút xíu tôm khô á, rồi cái cho vô xào cũng ngon luôn. Bánh ngon dễ làm, mà bột á là nó không có cứng. Bột mà cứng là ăn không ngon nha. Tỷ lệ bột mình pha vậy là bánh vừa ăn, chứ nó cứng quá là để qua ngày hôm sau nó sẽ bị khô. Cái bánh nó thịt và phần mà nhân á nó đều với bột, nhìn cái bánh nó mềm mại. Bánh này là phải có nước cốt dừa, hấp lên nó thơm phức à. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã luôn theo dõi ủng hộ kênh nha. Nếu chưa đăng ký thì bấm đăng ký ủng hộ kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2. Và mời các bạn bấm vào góc trái video xem sản phẩm lựa chọn, hoặc là bấm vào ảnh kênh chuyển đến cửa hàng á. Trong cửa hàng mình có nhiều sản phẩm hơn á, các bạn lựa chọn mua ủng hộ mình ha. Bây giờ thì xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.